Xô Ra bị đói quá nên bỏ chạy. Mụ Tranh lúc ông bố chồng không có ở nhà, bế song sinh từ tay bà mẹ chồng, rồi định về nhà mẹ đẻ. Bà mẹ chồng chạy tới cản lại. Bà ta nói nếu Xô Ra đi rồi, toàn bộ việc nhà sau này sẽ dồn lên tôi. Mụ cũng không lấy được nhà lớn. Xô Ra nói nếu không đi thì sẽ chết đói. Bây giờ không chỉ mụ đói, đến cả sữa bột của song sinh cũng không ai mua. Bà mẹ chồng hứa với mụ, chỉ cần mụ ở lại, sẽ đảm bảo sau này song sinh có sữa uống, mụ cũng có cơm ăn. Mụ còn hứa sẽ sang tên nhà lớn cho mụ. Xô Ra nói, bà mẹ chồng vẫn muốn lừa mụ sẽ không mắc lừa nữa. Nói xong lại chuẩn bị đi. Bà mẹ chồng nói với mụ, lần này tôi không nói dối. Bà mẹ chồng cứ chắn trước mặt Xô Ra, không cho đi. Xô Ra bắt đầu nghĩ cách. Mụ giả vờ nói mình không đi nữa, bắt bà mẹ chồng phải giữ lời. Sau đó vào nhà sắp xếp song sinh. Bà mẹ chồng mừng rỡ không thôi, còn chạy đi lấy gối tựa cho mụ. Nhưng lúc này Xô Ra đột ngột đổi ý. Mụ bắt đầu ra tay với bà mẹ chồng. Mụ nói mình đã muốn dạy cho bà ta một trận từ lâu, bây giờ ông bố chồng không có ở đây, nhân tiện trút giận lên bà mẹ chồng. Sau khi giằng co một lúc, Xô Ra chạy vào bếp lấy dây thừng, rồi trói bà mẹ chồng lại. Bà mẹ chồng còn nói Xô Ra lừa mình. Xô Ra nói nếu không làm vậy thì tôi đi được sao? Trói tay bà mẹ chồng xong, Xô Ra đi bế song sinh. Bà mẹ chồng lại đuổi theo. Bà ta cầu xin Xô Ra đừng rời đi, nhưng Xô Ra hoàn toàn phớt lờ. Mụ Tranh lúc ông bố chồng chưa về nhanh chóng đi. Bà mẹ chồng tiếp tục theo sau cản lại, kết quả bị Xô Ra đá văng ra. Mụ còn nói với người quay phim, anh nói với vợ cả là tôi đã đi rồi, cô ấy muốn về thì cứ về. Vừa ra tới cửa thì ông bố chồng trở về. Ông bố chồng hỏi mụ định đi đâu. Xô Ra nói muốn về nhà mẹ đẻ, mụ không muốn sống ở đây nữa. Ông bố chồng xô mụ vào trong nói không cho đi. Vào tới trong nhà, ông bố chồng thấy bà mẹ chồng liền tới cởi trói. Xô Ra sợ mình bị đánh nên chạy vào phòng khóa cửa lại. Ông bố chồng và bà mẹ chồng đá cửa xông vào, rồi lôi Xô Ra ra ngoài, lại đánh mụ một trận nữa. Xô Ra bị ông bố chồng sai ra vườn tưới rau. Vườn rau này là do vợ cả xây từ trước. Đến lúc trái cây chín thì bà mẹ chồng đã đuổi cô đi. Bên trong cô chưa ăn được gì. Bây giờ Xô Ra lại tiếp tục chăm sóc. Không biết lần này có tới lượt mụ ăn không. Xô Ra chỉ ngồi một chỗ tưới nước, không hề di chuyển. Lát nữa bị ông bố chồng thấy, chắc chắn lại ăn đòn. Ông bố chồng ngồi trong nhà nghỉ. Ông hỏi bà mẹ chồng bế song sinh mãi không mệt sao? Sao không đặt xuống? Bà mẹ chồng nói, hễ đặt xuống là song sinh khóc. Chẳng biết Xô Ra trông con kiểu gì. Tôi già thế này sắp kiệt sức rồi. Bà ta lại nhắc, đừng quên mua sữa cho song sinh, nếu không tụi nhỏ sẽ đói. Ông bố chồng nói biết rồi. Bà mẹ chồng đi một vòng trong nhà. Bà ta nói với ông bố chồng, Xô Ra ra tưới nước lâu vậy mà không thấy quay lại, tôi cũng không đặt nổi bọn trẻ. Bà bảo ông ra xem thử, xem Xô Ra có lười biếng không. Ông bố chồng nói may bà nhắc tôi mới nhớ, chắc chắn nó đang trốn việc, tôi ra lôi nó về ngay. Nói xong, ông bố chồng đứng dậy đi ra vườn. Ông thấy Xô Ra vẫn ngồi đúng chỗ cũ tưới nước, hầu như không nhúc nhích. Ông hỏi tưới xong chưa. Xô Ra thấy ông bố chồng tới, hoảng sợ đứng bật dậy. Mụ nói vườn rộng thế này, tôi còn chưa tưới được nửa. Ông bố chồng nhặt cây gậy. Ông quát tưới kiểu vậy à? Chân mày ướt sũng, còn bên kia thì khô, sao không chịu nhích chỗ? Nói rồi đuổi Xô Ra ra ngoài và bắt đầu đánh. Chửi mụ không biết làm việc, đến tưới nước cũng không xong. Có phải cố ý không? Cố tình trốn việc. Sau đó đuổi mụ về nhà. Xô Ra đi mất. Ông bố chồng đổi chỗ rồi tự tưới tiếp. Xô Ra vừa vào nhà đã bị bà mẹ chồng gọi lại. Bà ta giao song sinh cho Xô Ra, nói mình mệt rã rời rồi, bảo Xô Ra trông song sinh để bà nghỉ. Ba người này đúng là cực phẩm. Thật sự kẻ nào cũng lười, ai cũng muốn người khác làm, còn mình thì tìm chỗ rảnh rỗi. Bà mẹ chồng khoác khăn voan rồi bắt đầu cầu nguyện thành tâm, cầu cho gia đình bình an và khỏe mạnh, trong nhà êm ấm thuận hòa, không thiếu ăn thiếu mặc. Bản thân cũng không phải làm việc nhà, toàn nói lời tốt lành. Những lời đó đều bị Xô Ra đứng cạnh nghe thấy. Xô Ra nói bà nghĩ hay thật đấy, bà không làm việc nhà, vậy việc còn lại để tôi làm hết sao? Bà mẹ chồng nghe thấy, nhưng mặc kệ, tiếp tục cầu nguyện. Xô Ra đứng dậy bế song sinh đưa cho bà, nói dù bà không làm việc, cũng phải trông song sinh giúp tôi. Bây giờ tới giờ ăn rồi, bà không ăn tôi còn phải ăn. Mụ còn nhắc bà mẹ chồng nói với ông bố chồng mua sữa cho song sinh, nếu còn để song sinh đói, mụ sẽ bế con về nhà mẹ đẻ. Xô Ra cầm bát đĩa sáng chưa rửa, mang đi rửa. Lúc này ông bố chồng tưới vườn xong bước vào, thấy Xô Ra liền trách mắng, nói mụ không biết tưới vườn chỉ tổ lãng phí nước. Xô Ra nói vốn dĩ tôi không biết làm, lần sau tưới vườn không bắt tôi làm nữa. Ông bố chồng nghe xong rất tức, nói Xô Ra cố ý lãng phí nước.
chỉ để lần sau không phải tưới vườn. Ông bố chồng còn nói với Xô Gia, càng làm vậy, lần sau tao càng bắt mày làm, nếu còn lãng phí tao còn đánh. Xô Gia nói các người đều bắt nạt tôi, vốn tôi định nấu cơm cho mọi người, giờ tôi không nấu nữa, tôi đi trông song sinh. Nói xong liền đi tìm ba mẹ chồng đòi con. Ba mẹ chồng không đưa con, bắt Xô Gia đi nấu cơm. Xô Gia vẫn nói mình không làm, mụ muốn vào phòng nghỉ, ông bố chồng lại ra tay đánh, nói Xô Gia sao mãi không sửa, lúc nào cũng nghĩ trốn việc. Xô Gia tuy xấu, trước đây từng bắt nạt vợ cả, nhưng tôi thấy ông bố chồng còn tệ hơn. Nhà cửa loạn thế này, ông ta chịu trách nhiệm lớn. Ông bố chồng đánh Xô Gia xong, lại bắt mụ mau đi nấu cơm. Lúc này song sinh khóc, Xô Gia càng có cớ đi trông con, nhưng ông bố chồng vẫn không cho. Ông bế song sinh lên, nói để ông trông, bắt Xô Gia đi nấu cơm, đợi nấu xong mới cho Xô Gia trông con, nếu không thì đánh. Xô Gia sợ bị đánh, lại quay vào bếp tiếp tục nấu. Ông bố chồng thấy Xô Gia đi nấu, lại lo mụ lúc nấu sẽ bỏ thuốc, nên đưa song sinh cho bà mẹ chồng, nói ông sẽ đứng canh Xô Gia nấu. Ông bố chồng cũng bắt đầu sợ Xô Gia. Xô Gia pha trà mang ra định tự uống, ông bố chồng nói mình cũng khát, bảo Xô Gia đặt trà trước mặt ông. Xô Gia đặt cốc trà xuống đất, ông bố chồng thấy chỉ có một cốc, liền hỏi sao chỉ pha một cốc. Xô Gia nói lần trước tôi pha trà, các người nói không đun sôi nước, uống vào sợ đau bụng, nên lần này tôi chỉ pha một cốc, muốn uống thì tự đi pha, trà tôi pha uống là đau bụng. Ông bố chồng nói, chúng tôi vất vả trông song sinh cho mụ lại không cho uống trà. Xô Gia không đáp, ngồi xuống tiếp tục uống trà. Dù ông bố chồng nói thế nào, Xô Gia vẫn im lặng. Ông bố chồng cũng không thể, vì không có trà mà đánh mụ, nên lại giao việc khác cho Xô Gia, bảo Xô Gia tạm đừng uống. Ông bố chồng đi loanh quanh, vào tới bếp, thấy tấm thảm dưới đất rất bẩn, liền gọi Xô Gia mang thảm đi giặt, còn nói Xô Gia không giữ vệ sinh, thảm bẩn thế mà cũng không mang đi giặt. Ông còn nói lúc vợ cả gặp nạn, thảm còn không bẩn thế này, cũng không biết Xô Gia nấu nướng kiểu gì mà làm thảm bẩn thế. Xô Gia nói với ông bố chồng, một nấu ăn cũng làm thảm bẩn, nếu thấy tôi không biết nấu thì ông tự đi nấu, tôi cũng không muốn nấu cho ông ăn, giờ tôi làm mà không được gì. Ông bố chồng tức giận tới gần Xô Gia, ra tay đánh mụ, còn nói chưa từng thấy ai lười như Xô Gia, con dâu pha trà mà chỉ pha một cốc, nói chuyện còn cãi lại, hôm nay bắt buộc phải mang thảm đi giặt cho tôi. Xô Gia thấy ông bố chồng lại động tay, cũng bắt đầu sợ. Mụ nhìn qua tấm thảm, rồi nói thảm quá lớn, mụ tự mình không nhấc nổi, bảo bà mẹ chồng qua giúp. Bà mẹ chồng nói, việc của mụ thì tự làm, đừng mong tôi giúp. Ông bố chồng lại thúc Xô Gia, bảo mau tay dọn thảm. Thấy ông bố chồng sắp đánh nữa, Xô Gia mới đồng ý đi dọn. Mụ vừa dọn thảm, vừa lẩm bẩm mắng ông bố chồng và bà mẹ chồng. Hai người còn đứng nhìn, chẳng khác gì giám mục. Xô Gia lại nói các người giờ không giúp, sau này già rồi thì sao, đến lúc đó xem ai chăm các người. Xô Gia quay sang than phiền với ông bố chồng, mụ nói ông bắt nạt mụ như vậy rồi sẽ hối hận. Ông bố chồng tức giận lại muốn đánh mụ, nhưng ông bố chồng lại chọn cách mà ông cho là hợp lý nhất, đó là giao cho Xô Gia mọi việc làm không hết. Như vậy ông mới hả giận, vì thảm quá nặng nên bà mẹ chồng buộc phải giúp Xô Gia dọn xong tấm thảm, hai người lại cùng nhau khiêng ra ngoài, đi ra sân. Bà mẹ chồng nói mình mệt rã rời, thật sự không khiêng nổi nữa, bảo Xô Gia tự làm tiếp. Ông bố chồng đứng bên cổ vũ Xô Gia, bảo trải thảm xuống đất chuẩn bị giặt. Xô Gia quăng mạnh thảm xuống đất, rồi nói phần việc còn lại mụ không làm nữa, một thích làm thì làm. Ông bố chồng lại động tay đánh mụ, nói mụ đã mang thảm ra rồi thì phải tự đi giặt, ai bảo mụ mang ra. Xô Gia cảm thấy mình lại bị ông bố chồng lừa. Xô Gia giờ chắc đã hiểu vợ cả rồi nhỉ, trước kia vợ cả cũng vậy, làm mà không được gì. Xô Gia uất ức ngồi xổm xuống khóc. Lúc này bà mẹ chồng lại tới khuyên, nói mình sẽ giúp mụ làm, nói xong liền cúi xuống cầm thảm. Xô Gia thấy bà mẹ chồng giúp mới bắt đầu làm, mụ cầm chổi quét sạch mặt đất, sau đó cùng bà mẹ chồng trải thảm ra. Vừa trải xong thảm, bà mẹ chồng liền nói mình mệt, muốn nghỉ, phần việc còn lại không muốn làm nữa. Nói xong liền đứng sang một bên. Xô Gia thấy bà mẹ chồng bỏ đi, cũng nói muốn nghỉ. Lúc này ông bố chồng xuất hiện, trong tay cầm chiếc dép, bắt đầu chỉ huy Xô Gia làm việc. Ông nói với Xô Gia, nếu hôm nay mụ không giặt sạch thảm thì tôi sẽ đánh mụ, tôi sẽ đứng đây nhìn chằm chằm mụ, cũng đừng nghĩ sẽ có ai giúp mụ, càng đừng nghĩ tới chuyện lười biếng. Còn nói Xô Gia phải học theo vợ cả chưa từng mặc cả điều kiện với ông. Nói xong ông liền đứng vào chỗ râm mát nghỉ ngơi, để lại Xô Gia một mình giặt thảm. Dù trong lòng đầy uất ức,
Xô Gia cũng không dám nói ra. Xô Gia vừa dội nước làm ướt thảm thì ông bố chồng cũng không cho nghỉ, còn bắt Xô Gia cầm chổi dọn vệ sinh cả sân. Xô Gia nói mình là con dâu không phải người giúp việc. Ông bố chồng bảo trong nhà này ông quyết, dù là giúp việc hay con dâu, trong mắt ông bố chồng thì ai cũng phải làm việc. Xô Gia tuy không phải người tốt, nhưng ông bố chồng còn xấu xa hơn, lúc nào cũng nghĩ đủ mọi cách giao việc cho Xô Gia. Ba mẹ chồng lo khi Xô Gia giặt thảm sẽ nhờ mình giúp, nên bà lấy sẵn gạo trong nhà, ngồi dưới đất nhặt gạo, mục đích là để trốn việc. Xô Gia bận rộn dọn dẹp ngoài sân, mụ nhờ ba mẹ chồng giúp. Ba mẹ chồng nói mình đang bận việc khác. Xô Gia tức quá liền ném đồ về phía bà. Dù vậy ba mẹ chồng vẫn không chịu giúp. Ông bố chồng giống như giám mục, canh chừng bên cạnh Xô Gia, còn liên tục chỉ trỏ soi mói. Sau khi làm một lúc Xô Gia không muốn giặt thảm nữa, mụ nói với ông bố chồng, hình như nghe thấy Song Sinh khóc, mụ vào nhà xem thử, rồi rời đi luôn. Ông bố chồng đứng ngoài chờ rất lâu vẫn không thấy Xô Gia ra ngoài. Ông bố chồng thấy có gì đó không ổn, liền định vào nhà gọi Xô Gia, nhưng Xô Gia đã khóa cửa lại. Ông bố chồng đứng ngoài hét lớn bảo mở cửa. Xô Gia nói mình mệt và muốn nghỉ ngơi, bảo ông bố chồng đừng gọi nữa. Ông bố chồng tức điên lên, lại chạy sang phòng khác mở cửa. Lúc này Xô Gia ở bên trong cố giữ cửa, nhưng sức không bằng ông bố chồng, cửa vẫn bị mở ra. Xô Gia thấy tình hình không ổn, liền chạy ra bằng lối khác. Hai người cứ như đang chơi trốn tìm. Cuối cùng Xô Gia vẫn phải ra ngoài tiếp tục giặt thảm. Nhà ông bố chồng đúng là quá hỗn loạn, mọi người thấy phải làm sao mới giải quyết được mâu thuẫn này. Vợ cả bị chị dâu đánh bị thương, đúng lúc Abu tới nơi, cũng không hiểu sao lại trùng hợp vậy. Abu liền đứng ra bênh vực vợ cả, chỉ trích chị dâu không nên làm hại cô, may mà chỉ bị trẹo chân, nếu u gãy thì đã gọi người thi hành pháp luật rồi. Sau một hồi cãi vã, Abu dễ dàng đuổi chị dâu ra ngoài. Anh nói vợ cả đang bị thương, anh sẽ ở lại chăm sóc cô, yêu cầu chị dâu không quay lại gây chuyện. Chẳng biết có phải hai người đã bàn trước. Chị dâu rời đi, Abu bắt đầu quan tâm vợ cả. Anh nói cô bị thương rồi, sẵn sàng ở lại chăm cô và các con. Vợ cả nói không cần anh chăm sóc, rồi hỏi Abu, hôm nay sao anh lại tới đây? Abu nói nhớ các con, nên qua thăm một chút, không ngờ chị dâu lại ra tay hại cô. Anh còn nói không cần cô cảm ơn, đây là việc anh nên làm. Vợ cả nói, chuyện này có thể là hai người thông đồng. Abu liền thề thốt, anh nói với vợ cả và các con là hoàn toàn chân thành. Nhân cơ hội này, anh muốn chăm sóc vợ cả, để hạ nhiệt mối quan hệ. Vợ cả nói, cô đang làm thủ tục ly hôn với anh. Abu bảo tạm gác chuyện ly hôn. Quan trọng nhất là chân của vợ cả. Để chứng minh sự quan tâm dành cho vợ cả, Abu mượn điện thoại của người quay phim, nói sẽ gọi bác sĩ cho cô. Để kiểm tra tình trạng chấn thương, Abu gọi cho bác sĩ, báo có người bị thương ở chân, mời bác sĩ tới xem. Nói xong địa chỉ, rồi cúp máy. Vợ cả hỏi anh không phải có điện thoại sao? Sao lại dùng của người quay phim? Abu nói có điện thoại, nhưng đã hết tiền, nên không dùng được. Vợ cả hỏi sao anh không nạp tiền? Abu nói mình không còn tiền, tiền đã bị Xô Gia lấy tiêu hết. Vợ cả lại hỏi, đó là chuyện cả tháng trước, sao bấy lâu anh không đi làm? Abu nói, sao cô giống Xô Gia vậy? Cứ ép tôi phải đi làm, ở nhà trông con không được sao? Hơn nữa giờ việc làm rất khó, thà ở nhà chăm con còn hơn. Abu thừa hưởng tính lời của ba mẹ chồng, chỉ cần có ăn là không muốn đi làm. Không lạ gì mỗi lần người quay phim tới nhà ông bố chồng đều không thấy anh ta, hóa ra là bị Xô Gia đuổi đi làm. Việc anh hay tới chỗ vợ cả cũng vì không muốn đi làm, để không bị vợ cả đuổi đi. Abu chủ động đề nghị nấu ăn và trông con, nói xong liền mang đồ đi nấu. Mọi người nghĩ gì về việc vợ cả bị thương? Có phải thật sự là Abu và chị dâu đã bàn sẵn? Nếu không thì Abu đâu có cơ hội thể hiện. Mạo một thứ trùng hợp quá phải không? Thật là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Vợ cả bị thương rồi, Abu tìm bác sĩ tới cho vợ cả. Anh hy vọng thông qua cách này có thể khiến vợ cả thay đổi cách nhìn về mình, tạm thời hủy chuyện ly hôn với anh. Bác sĩ cởi giày, ngồi lên thảm để kiểm tra cho vợ cả. Sau khi hỏi vợ cả một số tình trạng, bác sĩ sơ bộ phán đoán vợ cả bị bong gân. Muốn xác định chính xác hơn, còn phải lên bệnh viện kiểm tra tiếp. Vợ cả nghe xong thì rất buồn. Cô nói nhà vốn đã thiếu tiền, giờ mình lại bị thương, cũng không đi làm lặt vặt được, đến tiền kiểm tra cũng không có. Abu hỏi bác sĩ chân vợ cả có bị gãy không? Bác sĩ nói không, khả năng bong gân là rất cao. Nếu thật sự không có tiền thì không cần đi kiểm tra, chỉ cần yên tâm dưỡng thương là được. Nhưng phải dùng thuốc đúng giờ, không được vận động.
lát nữa sẽ bảo vợ cả ra phố lấy thuốc. Vợ cả nghe tới chuyện tốn tiền thì lo lắng. Abu bảo cô đừng lo, vợ cả nói mình còn phải chăm con, giờ không thể vận động, sau này sống thế nào? Bác sĩ nói với cô không vận động được, nhưng chồng cô có thể chăm sóc cô. Abu nói đúng vậy, anh có thể chăm sóc vợ cả, anh là chồng của cô, vợ bị thương rồi, anh phải gánh trách nhiệm chăm sóc. Bác sĩ viết đơn thuốc cho vợ cả, dặn dò thêm vài câu rồi rời đi. Tiễn bác sĩ xong, Abu nói với vợ cả, bất kể vợ cả có đồng ý hay không, anh vẫn định ở lại đây. Một là chăm sóc cô và các con, hai là hàn gắn quan hệ giữa hai người. Từ giờ cơ kia đều là cô chăm sóc anh, từ bây giờ trở đi, đến lượt anh chăm sóc cô. Vợ cả nói với Abu, anh chỉ cần chăm sóc các con là được, cô không cần anh chăm sóc và không cho phép anh ở lại đây. Abu bảo vợ cả đừng quá cố chấp, chúng ta vẫn chưa ly hôn, anh chăm sóc cô là điều nên làm. Nếu cô không cho anh ở lại, dù anh có về cũng không yên tâm. Hơn nữa cô và các con đều cần anh không thể bỏ đi như vậy. Vợ cả vẫn còn do dự. Lúc này Abu nói các con đói rồi, anh đi nấu cơm trước, nấu xong sẽ đi lấy thuốc cho cô. Nhưng hiện tại anh không có tiền, anh nói tạm dùng tiền vợ cả kiếm được trước đó. Vợ cả tức giận định cầm nạng đánh anh. Abu nói cô tiết kiệm sức đi, dưỡng thương cho tốt đã rồi tính tiếp. Nói xong liền vào trong nấu cơm. Quá tốt rồi, người quay phim biết vợ cả bị bong gân nên đặc biệt mang xe lăn tới. Abu vì chăm vợ cả nên cũng ở lại đây. Abu muốn vợ cả đổi cách nhìn. Đây là lúc anh thể hiện. Anh đặt xe lăn xong định đỡ vợ cả ngồi. Lúc này vợ cả nói, con gái út đã ngủ, bảo anh đi lấy thảm. Abu vào nhà lấy thảm, trải xuống đất, rồi đặt con gái út lên ngủ. Sau đó mới đỡ vợ cả. Biểu hiện của Abu tạm ổn, có người chăm vợ cả mọi người yên tâm. Sắp xếp xong cho vợ cả, Abu lại đun nước pha sữa cho con gái út. Những việc này trước đây anh ít làm, nên trông còn lóng ngóng. Pha sữa xong, Abu định mang cho con gái út. Giữa đường bị vợ cả chặn lại. Cô lo sữa quá nóng, nên thử bằng tay. Sau đó mới cho đặt bình cạnh con gái út. Vợ cả nói mình vẫn chăm con được, giờ tiền trong nhà không nhiều. Hỏi Abu có thể ra ngoài làm việc không? Abu bảo cô đừng lo. Sắp xếp xong cho con gái út, Abu muốn đẩy vợ cả ra ngoài hít thở, nhưng tới cửa mới phát hiện xe lăn không đi qua được. Anh đi lấy nạng, để vợ cả chống nạng đi chậm. Ra ngoài, vợ cả thấy sân rất bẩn, liền sai Abu làm việc. Abu gom quần áo dưới đất, rồi cầm chổi quét sân. Abu khá nghe lời, làm theo ý vợ cả. Có vẻ Abu thật lòng muốn làm hòa, nếu không anh không làm vậy. Con gái út tỉnh dậy tự cầm bình uống sữa. Vợ cả tới bên chăm con. Lúc này Abu cũng dọn xong sân. Anh bảo vợ cả đi nghỉ, anh sẽ trông con gái út. Vợ cả nói mình làm được. Giờ cô hơi đói, bảo Abu đi nấu cơm. Abu vào bếp chuẩn bị đồ ăn. Rất nhanh cơm đã xong. Dù đơn giản, nhưng như vậy đã ổn. Trong tất cả các tập, đây là lần đầu thấy Abu nấu cơm. Anh mang cơm cho vợ cả, để cô và con gái cả ăn. Còn mình trốn trong bếp rửa bát. Rửa xong, Abu ra sân giặt đồ cho vợ cả. Sự thay đổi của Abu quá đột ngột, so với trước đúng là như hai người khác nhau. Gặp họa hóa phúc, vợ cả rơi nhẹ gánh. Từ khi cô bị thương, người quay phim lần nào tới cũng mang nhiều đồ. Còn Abu cũng ở lại đây. Anh ở lại để chăm sóc vợ cả. Nhưng Abu cũng có toan tính riêng. Abu muốn dùng nỗ lực của mình để vợ cả thay đổi cách nhìn về anh. Bây giờ vợ cả khá nhàn, cô chỉ cần sắp xếp việc cho Abu. Abu cho trái cây người quay phim mang tới vào tủ lạnh, rồi theo sắp xếp của vợ cả mang rau ra sân. Anh trải khăn ăn trước, rồi đặt rau lên trên, bắt đầu cùng vợ cả thu xếp. Nếu trước đây Abu đối xử vậy với vợ cả, thì vợ cả đã không khổ thế này, cũng không đến mức như hôm nay. Hai người vừa dọn rau vừa trò chuyện. Đây mới là dáng vẻ vợ chồng bình thường. Không biết những ngày như vậy có giữ được bao lâu. Mong Abu nắm cơ hội thể hiện tốt, sau này đừng phạm sai lầm nữa. Abu dọn rau một lúc, rồi đứng dậy vào bếp, lấy trái cây người quay phim mang tới, cắt nhỏ và bày vào đĩa. Abu lấy một miếng mời người quay phim, cảm ơn vì đã quan tâm vợ cả. Quả thật Abu đã thay đổi. Bày xong trái cây, Abu mang ra đặt trước mặt vợ cả. Sau đó lại tiếp tục dọn rau. Vợ cả đưa trái cây cho con gái cả. Mình chỉ ăn một miếng, rồi lại dọn rau. Không biết cảnh này, nếu Soja thấy sẽ thế nào? Cờ ghen tị không? Abu lại bận rộn một lúc, rồi vợ cả bảo anh vào bếp rửa bát buổi sáng. Abu vào bếp rửa bát. Hôm nay Abu làm khá tốt, ít nhất anh biết làm việc.
Đây mới là Abu mọi người muốn thấy, chứ không phải Abu suốt ngày gây rối. Chỉ tiếc là anh vẫn không ra ngoài kiếm tiền, không thể mãi dựa vào người quay phim. Rửa xong bát, vợ cả cũng đã dọn xong rau. Abu lấy túi cho rau vào. Dọn xong việc này, Abu đề nghị đưa vợ cả ra ngoài dạo, không thể ở mãi trong nhà. Vợ cả đồng ý. Abu xin người quay phim chìa khóa xe, định đưa mọi người ra công viên chơi. Abu cố gắng hết sức thể hiện trước mặt vợ cả. Anh đề nghị đưa vợ cả ra công viên thư giãn. Sau khi được vợ cả đồng ý, Abu liền bắt đầu hành động. Anh đẩy xe lăn ra ngoài trước, sau đó quay lại đỡ vợ cả, cẩn thận để vợ cả ngồi lên, rồi vào nhà bế con gái nhỏ ra. Sự thay đổi của Abu quá lớn, khiến người ta phải nghi ngờ liệu anh có âm mưu gì không. Abu đẩy vợ cả tới xe của người quay phim. Anh mở cửa xe, sắp xếp hai con và vợ cả ngồi vào trước, sau đó cho xe lăn vào cốp, rồi xuất phát. Trên đường, Abu vừa lái xe vừa trò chuyện vui vẻ với vợ cả, bàn xem sẽ đi đâu chơi. Nếu nhớ không nhầm, đây là lần thứ hai Abu đưa vợ cả và các con ra ngoài chơi. Đến công viên, Abu tìm chỗ đỗ xe, rồi ra sau lấy xe lăn xuống trước, sắp xếp xong mới quay lại chỗ vợ cả, rồi mở cửa xe, bế con gái nhỏ từ tay vợ cả, sau đó đỡ vợ cả xuống xe, ngồi lên xe lăn. Hôm nay Abu quá chu đáo, khiến vợ cả rất cảm động. Sau đó Abu đẩy cô dạo trong công viên. Con gái cả cũng rất vui, đi bên Abu, cảm nhận được hơi ấm gia đình. Abu và vợ cả thì thầm suốt đường đi. Khó tin là vài ngày trước, họ còn cãi nhau dữ dội vì chuyện ly hôn. Dạo một lúc, họ ngồi xuống nghỉ. Lúc này con gái cả nói đói. Abu không có tiền. Anh định xin vợ cả tiền mua đồ ăn. Người quay phim thấy vậy, chủ động đưa thẻ cho anh, bảo mua đồ cho con gái cả. Abu nhận thẻ và cảm ơn người quay phim, rồi đi mua đồ ăn. Sự giúp đỡ của người quay phim khiến Abu trước mặt con gái cả cảm nhận được vai trò người cha. Ít nhất khi con cần, anh đã xuất hiện. Abu mang đồ ăn vặt về. Họ ngồi ăn và trò chuyện. Một lúc thì ăn hết, con gái cả lại đòi chơi cầu trượt, nhưng vợ cả đi lại không tiện. Abu để cô ngồi nghỉ, tự mình đưa các con đi chơi cầu trượt. Chuyến đi công viên này giúp Abu cảm nhận trách nhiệm làm cha, mong rằng không chỉ là làm màu, mà thật lòng muốn hòa giải. Thật là quá tốt. Người quay phim lại mang cho vợ cả một túi bánh to, đủ để họ ăn trong một thời gian. Abu nhận bánh rồi cất đi, sau đó cầm lược lại đây, chải tóc cho con gái cả. Giờ anh ta không chỉ lấy lòng vợ cả, mà cả con gái cả cũng được anh ta lấy lòng, vì anh ta sợ con gái cả đánh mình. Vợ cả rất cảm kích sự giúp đỡ của người quay phim. Trước kia, cô còn có thể đi làm kiếm tiền, giờ bị thương chỉ có thể ở nhà. Vật tư sinh hoạt đều phải làm phiền người quay phim. Người quay phim bảo cô đừng ngại, cứ yên tâm dưỡng thương, mau khỏe lại. Vợ cả là bị chị dâu đánh bị thương, vì sao không tìm người làm chứng bắt chị ta thì cũng không rõ. Có lẽ nể mặt anh trai, hoặc gọi cũng không có tác dụng. Khi Abu trải tóc cho con gái cả, anh còn nói khi ra ngoài kiếm được tiền sẽ dẫn bọn trẻ đi ăn gà rán hamburger. Vợ cả bảo không muốn đi, quá đắt. Abu dọn dẹp cho con gái cả xong, rồi sắp xếp để vợ cả nghỉ ngơi. Anh nói từ nay việc nhà để anh làm. Sau đó bắt đầu luôn, anh bảo vợ cả dịch sang chỗ khác, bảo giờ trời nóng rồi, lò sưởi trong nhà không dùng nữa. Anh định cất lò sưởi đi, rồi bắt đầu rút phích cắm. Vợ cả nhắc anh cẩn thận, mấy thứ này đều là của chủ nhà, làm hỏng là phải đền. Abu bảo cô yên tâm, anh sẽ cẩn thận. Rất nhanh Abu đã rút xong phích, rồi ôm lò sưởi mang vào kho. Con gái cả thấy Abu làm việc, cũng qua giúp. Chỉ cần Abu cứ kiên trì thế này, tin rằng vợ cả và con gái cả sẽ đổi cách nhìn về anh. Dọn xong mấy thứ này, Abu lại vào bếp tìm hộp đựng, định cho bánh vào, sau đó đun nước pha trà. Bát đũa buổi sáng còn chưa rửa, Abu lại bắt đầu rửa bát. Bản chất Abu không xấu, chỉ là bị Soja và bà mẹ chồng lợi dụng. Giờ anh ta vô gia cư, đúng lúc vợ cả cũng cần người chăm sóc. Điều này với Abu là chuyện tốt, anh vừa có chỗ dung thân, vừa có thể hàn gắn quan hệ với vợ cả. Nếu Abu có thể ra ngoài làm việc kiếm tiền thì tốt quá rồi. Abu pha trà xong, anh bưng trà tới cho vợ cả, nhờ cô gọi các con uống trà. Vợ cả bảo anh cùng uống. Abu nói còn việc phải làm, xong rồi sẽ uống sau. Abu thật sự đã thay đổi. Anh ra ngoài dọn sân, rồi bốc cám cho gà con ăn, sau đó gom quần áo bọn trẻ cho vào chậu, chuẩn bị giặt đồ cho con. Trước kia việc này đều do vợ cả làm, giờ cô bị thương, Abu chủ động gánh hết việc nhà, mong anh duy trì được lâu.
Kể cả khi vợ cả khỏi hẳn, Abu cũng nên làm như vậy. Sống chung cần hai người cùng cố gắng, mới tạo được không khí gia đình tốt. Tình cảm vợ chồng mới bền chặt, cũng tốt cho sự lớn lên của con. Đó mới là gia đình tích cực. Cho gà ăn xong Abu còn nhớ cho gà uống nước. Con gái út chạy tới tìm anh đặt việc xuống, bế con vào nhà. Abu nói với vợ cả, đợi khi cô khỏi hẳn, đợi anh đi làm có tiền, sẽ dẫn con đi ăn gà rán hamburger. Vợ cả nói món đó đắt không muốn đi. Abu thấy tách trà vợ cả dùng xong, vội tới dọn dẹp, còn hỏi vợ cả có đói không, nếu đói anh sẽ nấu ăn. Vợ cả nói không đói, bảo anh dọn việc nhà tiếp. Abu mang bộ trà đi rửa xong, anh cầm khăn lau dọn tiếp. Anh còn hỏi vợ cả, nhà có tivi sao không cho con xem. Vợ cả nói tivi chưa đóng phí, và cũng không muốn con xem. Abu lau vài cái nói đã xong, hỏi còn việc gì nữa không. Vợ cả nói anh lau chưa sạch, còn nói anh làm qua loa. Abu bảo tivi đã rất sạch, không còn bụi. Vợ cả không đồng ý, bảo giặt khăn rồi lau lại. Abu đành mang khăn đi giặt, rồi quay lại lau tiếp, cho tới khi vợ cả hài lòng. Sau đó vợ cả lại bảo lau cửa sổ. Abu lau cửa sổ thì than cô quá sạch sẽ, lau sơ là được rồi. Sắp lau bay cả lớp sơn. Vợ cả bảo anh bớt nói, bình thường cô vẫn làm vậy. Abu dọn xong, vợ cả vẫn không yên tâm. Cô lại đi kiểm tra, cho tới khi cô hài lòng. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.